Và sau đây sẽ là màn kịch nhảy giữa Chiku và robot Toshi. Chiku đang cố gắng nhảy rất nhiệt tình, từng động tác uyển chuyển thật là hấp dẫn. Robot Toshi cũng không kém phần linh động, nhảy như một vũ công thực sự. Đầu bụng xuống đều tròn baby, mặc quần tụt đi giày baby, nhảy hip hop thì cực mini. Robot Toshi nhảy theo nhịp điệu âm nhạc, cảm nhận nhịp điệu âm thanh và tự động nhảy theo. 56 bước nhảy sống động, 8 biểu cảm khuôn mặt đáng yêu, ứng dụng độc đáo trên smartphone, có nhiều màu sắc cho các bạn lựa chọn. Disco Robo, đồ chơi công nghệ cao thế hệ mới, là sự kết hợp thông minh giữa tính giải trí và công nghệ. Khi tiếng nhạc vang lên, Disco Robo có thể cảm nhận nhịp điệu và nhảy theo nhạc với những biểu cảm sống động. Là một sản phẩm giải trí thực thụ và một người bạn thú vị, Disco Robo là một đồ chơi không thể thiếu cho mọi em nhỏ trên thế giới. Toshi còn muốn giới thiệu với người tiêu dùng Việt Nam phiên bản hiện đại nhất của Disco Robo. Trong đó phải kể đến tính năng tương tác với người chơi thông qua ứng dụng trên smartphone. Nhà sản xuất hy vọng tính năng hiện đại này sẽ không chỉ khiến các em nhỏ yêu thích mà sẽ còn thu hút được sự quan tâm của các bạn thanh thiếu niên và các bậc phụ huynh. Robot giống như những cậu bé hữu động, ưa những giai điệu sôi nổi, cảm nhận chính xác âm thanh và phản ứng nhanh nhạy với tiếng động. Disco Robot Toshi là một chú robot có thể nhảy một cách đáng yêu, ngộ nghĩnh. Khớp chân, khớp tay, khớp cổ của robot Toshi được thiết kế linh hoạt. Sự phù hợp ăn ý, nhuần nhuyễn giữa các khớp đã tạo nên những động tác nhảy điêu luyện tài tình. Chính nhờ khả năng độc đáo này, robot nhảy đã vượt qua nhiều đối thủ và đoạt giải sản phẩm được yêu thích nhất tại hội chợ đồ chơi New York 2012 do tạp chí Popular Science bình chọn. Disco